thế gian kia tàn nhẫn coi em là xương rồng. Vì thì có hay không một người sẽ tới đây nắm lấy tay em khi vừa thức dậy, ôm lấy em thật chặt vào lúc này baby. Một người chịu đi tưới mát trước cây khô cằn, dù là cỏ lạ và hoa thơm kéo tới đây vô vàn. Mặc kệ trời nắng cháy rát ở nơi sa mạc, và mặc kệ là nhiều gai đâm nhưng vẫn luôn chọn cố gắng. Vì mình cần được yêu cũng giống như sương rồng, cần phải đón lấy chút sương mai để nở lên hoa hồng. Chờ một người đặc biệt để xa vào lòng thật